giờ có hồi nào già bao nhiêu tuổi mà ai cũng bảo rằng chiều chiều nàng ra bờ sông ngồi giặt ra bờ sông như hẹn lứa đôi mang áo cưới cho anh nhìn mà tình em mong người ơi sao nước trôi xuôi dòng sông lưng xong anh hẹn với em mai một đây đem cao trầu nhờ người xe duyên tình ta em trở nên lo buồn anh sẽ thưa cùng mẹ cha duyên chúng ta muôn đời như nước trên dòng đầy nhớ chúng tôi đã yêu nhau 6 năm rồi mà chưa thành chồng thành vợ cha thì gật đầu mẹ quay ngang vừa bảo thằng Tâm cái tánh cọc càng sợ sau này hồng bị đắng nên bà mới dùng dằn chưa chịu cho hai đứa cùng nhau kết nghĩa châu. Làng sớm bàn tới bàn lui á, anh buồn thiệt là buồn. Từ cái bữa nhà lĩnh đồng quân sao anh không cho em biết anh sợ cái lắc đầu và một tiếng không rồi mình cứ ngó mong nói chuyện lòng vòng chỉ gợi buồn cho người đi khẽ nhìn những chỗ tiệm quân sát pháo còn rải rác mà bóng người thương chẳng biết đâu tìm những bữa nhớ anh em giá đò đi chờ ghé nhà thăm hai bác cho đỡ buồn nghe bác nói thằng Tâm thứ nào cũng nhắc hỏi con Hồng có chồng ở đâu vẫn nhớ em dù tuổi mình chưa hẹn anh
sửa tánh cọc cằn để mẹ quý em. Để qua phà Cần Thơ, anh nhìn theo con có dòng nước nào về chợ mới để thăm mẹ. Ơi dòng sông à, mang nước đi ơi nào, có về quê dòng sông chợ mới người ơi, thương nhớ hoài dù chưa hẹn trầu cao. Rồi gặp anh hai anh bảo thằng Tâm bây giờ là thương gì, tánh nết hiền lành được đồng đội thương. Tròn câu chiếc máy trầu trên tay dừng lại, nhìn vào đôi mắt em mẹ sung sướng tươi cười. Giờ đi bộ đội đợi nó về mẹ sẽ làm đám cưới cho con. Em dòi chạy ra sau hai tay ôm mặt, nước mắt chờ chạy mãi giữa lòng sông. Chờ mới đón anh non chàng ghế mới, còn buồn không anh sao chẳng thấy anh về. Đâu dám dần, bởi cha mẹ nào cũng vì hạnh phúc của con. Lỡ một lần xe duyên không phải bên, là trọn đời chỉ chút khổ mà thôi. Anh chưa về vì biển cương còn bóng giặc, chưa nhớ em nhiều như chờ mơ. Còn sợ mất anh, hơn 50 năm chợ mình vẫn là chợ mới, chỉ sáu năm chợ lâu lắm.